Mến chào bà con cô bác cùng các bạn ở khắp nơi gần xa nha. Hôm nay có dịp ghé qua chợ Đại Thành. Tiện dịp mình cũng muốn ghi lại một vài nét ở đây để chia sẻ đến tất cả bà con cô bác cùng các bạn xem, thư giãn cũng như biết về chợ Đại Thành ở đây nha. Chợ Đại Thành này nằm ở trên đường Tư Lì, thuộc thành phố San Jose, miền Bắc California. Đại Thành thì có hai chợ, một chợ nằm ở trên đường Capitol và chợ này thì ở trên đường Tư Lỵ. Đây là cái quang cảnh ở phía trước chợ đó. Khu vực cũng rất là rộng lớn và trông cũng rất đẹp mắt. Và xe cổ ở đây thì cũng rất là nhộn nhịp, bởi vì ở đây thì cũng có nhiều khu thương mại đó. Do vậy mà người ta đi ở đây đông lắm. Khu đậu xe thì cũng rộng nhưng mà lúc nào cũng đầy đó, bởi vì người ta đi chợ Đại Thành rất là đông. Và bây giờ mời bà con cô bác mình cùng vào bên trong chợ để xem nha. Mình sẽ quay sơ lược qua từng khu, cái nơi mình đi qua để mua sắm đó, chia sẻ lại. Mời bà con mình cùng xem và biết về chợ Đại Thành hôm nay. Hôm nay bà con đi chợ cũng rất là đông, tạo nên cái quang cảnh cũng rất nhộn nhịp. Và chợ Đại Thành thì lúc nào cũng có rất nhiều trái cây, rau quả tươi ngon, cũng như là hải sản, thịt cá cũng rất đầy đủ. Và giá cả thì cũng rất là tương đối. Do vậy mà bà con Việt Nam mình rất thích đi chợ Đại Thành đó. Ngay cả gia đình mình cũng vậy. Hầu như là hàng tuần, ít nhiều gì cũng phải đi một lần, hoặc trễ lắm thì 2 tuần cũng phải đến đây một lần để mua sắm thức ăn đó. Và bây giờ mời bà con mình cùng đi tham quan nha.
Trên đây là một vài nét chia sẻ về chợ Đại Thành ở trên đường Tully thuộc thành phố San Jose, miền Bắc California. Đến tất cả bà con cô bác mình cùng xem và biết về chợ Đại Thành ở đây. Và hiện giờ thì mình đang trên đường đi về nhà, tiện dịp cũng muốn ghi lại một vài nét giao thông ở đây trên con đường mình đi đó, để chia sẻ lại, mời bà con mình cùng xem nha. Hiện bây giờ là bắt đầu vào mùa xuân, do vậy mà cây lá nó đã có cái lá non đó, tạo nên cái quang cảnh trông cũng rất là mát mẻ và rất đẹp. Và bây giờ mời bà con mình cùng đi tham quan đoạn đường ở đây nha.